말씀이 있습니다. 이 사람들은 분열을 일으키는 자며 육에 속한 자며 성령이 없는 자니라. 사랑하는 자들아, 너희는 너희의 지극히 거룩한 믿음 위에 자신을 세우며 성령으로 기도하며 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 19 ấy chính chúng nó là kẻ gợi nên kẻ đảng thuộc về thách xác thịt, không có Đức Thánh Linh. 분열을 일으키는 자에게는 성령이 없는 자다 그랬습니다. Nếu mà cách xa thì là không có Đức Thánh Linh. 그러면서 너희는 성령으로 기도하라 그랬습니다. Thì các bạn hãy cầu nguyện bằng Thánh Linh. 오늘 제목이 성령님은 누구신가입니다. Hôm nay chủ đề là Chúa Thánh Linh là ai? 지난주 암송 구절은 죄의 결과 로마서 6장 23절입니다. Kinh Thánh tuần trước là kết quả tội lỗi. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 죄의 삭은 사망이요 하나님의 은사는 그리스도 예수 우리 주 안에 있는 영생이니라. 아멘. 금주의 암송구들은 근본 문제 창세기 3장 1절입니다. Kinh Thánh tuần này là Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 1. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 그런데 뱀은 여호와 하나님이 지으신 들짐승 중에 가장 간교하니라. 뱀이 여자에게 물어 이르되 하나님이 참으로 너희에게 동산 모든 나무의 열매를 먹지 말라 하시더냐. 아멘. 지난주 강단 말씀은 착하게 살면 구원받지 않는가, 그런 제목이었습니다. Tuần trước tiểu đề là nếu bạn sống hiền thì có được cứu rỗi không? 복음 모르고 종교 생활하면 고난이 지속됩니다. Nếu mà bạn sống đời tôn giáo mà không biết phúc âm thì đau khổ tiếp tục. 구원을 잘 모르는 것이죠. Không biết sự cứu rỗi. 신앙생활을 종교로 잘못 이해한 것입니다. Đời sống tôn giáo bị hiểu lầm là tôn giáo. 구원의 능력을 체험해야 된다. Bạn phải trải nghiệm năng lực của cứu rỗi. 구원의 능력을 어떻게 체험하겠느냐? Thì em trải nghiệm như thế nào? 그것이 바로 성령을 체험하는 것입니다. Thì em phải trải nghiệm là Đức Thánh Linh. 성령이 없는 자는 서로 하나가 될 수가 없습니다. Người không có Chúa Thánh Linh thì không thể hiệp nhất với nhau. 그들은 교회를 분열시킵니다. Nó chỉ dễ hội thánh. 당시에 교회를 분열시키는 그 이단 영지주의자가 교회에 침투했기 때문에 이들을 공격하기 위해서 유다서를 쓴 것입니다. Sách Juda em trai của Chúa Giêsu là Juda viết bức thư này. 이 유다서는 예수님의 동생 유다가 이렇게 기록한 것입니다. Sách này thì là Chúa Giêsu là Juda viết bức thư này. 가룟 유다는 이미 죽었죠. Juda thì chết rồi. 당시 교회를 극도로 오염시키는 영지주의는 성도들을 미혹하고 그리스도의 성육신을 부정하였습니다. Chủ nghĩa ngộ đạo vốn cực kỳ ô nhiễm hội thánh vào thời điểm đó. 그들은 영적인 것만 강조하고 육체를 악한 것으로 간주하여 방종을 일삼았습니다. Đó là lời cảnh cáo chống lại thuyết ngộ đạo. 그래서 영지주의에 대한 경고로서 이 편지를 쓴 것입니다. Thế thì đó là lời cảnh cáo chống lại thuyết ngộ đạo. 내용은 두 부분으로 나눌 수가 있습니다. Nội dung có thể vượt chia hai phần. 오늘 1절에서 6절까지는 거짓 교사들과 싸워야 될 이유에 대해서 말씀하고 있습니다. Câu từ 1 đến 16 lý do chống lại giáo sư giả. 그리고 17절부터 마지막 25절까지는 거짓 교사들과 싸우는 방법에 대해서 말씀하고 있습니다. Câu 10 đến 25 thì cách chống lại giáo sư giả. 새 가족이 교회에 왔을 때 복음을 깨닫고 기도 응답 받을 수 있는가? Khi mà thánh đồ mới đến hội thánh thì họ có thể hiểu phúc âm và nhận ứng đáp được không? 장애가 많이 있습니다. Có rất nhiều trở ngại. 구원받는 것은 조건이 없지만 믿음으로 구원을 받습니다. Sự cứu rỗi
không có điều kiện nhưng được nhận qua đức tin. 믿음도 은혜로 깨닫는 것입니다. Biết đức đức tin qua ân điển. 그리스도 따라가는 것이 성화입니다. Đi theo Chúa Christ là sự thanh hóa. 그리고 마지막에 천국 가는 것이 바로 우리의 목표인데 영화라고 합니다. Mục đích là lên thiên đường, đó là sự viên hóa. 이제 영화의 단계에 들어가는 것이죠. Nó được gọi là sự viên hóa. 기도 응답받는 원리가 있습니다. Có nguyên lý để nhận ứng đáp cầu nguyện. 믿고 구한 것은 받은 줄로 믿어라 이렇게 말씀하셨습니다. Tin rằng bạn đã nhận được những gì bạn yêu cầu. 요셉이 언약 잡고 기도할 때 이미 응답받은 것입니다. Khi mà Joseph giữ vững giao ước thì đã nhận được ứng đáp. 우리가 믿고 구원받았을 때 이미 성령이 내게 온 것입니다. Khi bạn tin và được cứu, Đức Thánh Linh đã đến rồi. 창세기 1장 27절에 성령 하나님은 본래부터 있었습니다. Sang Thế Ký đoạn 1 câu 27, Đức Chúa Trời, Đức Thánh Linh sẽ có từ lúc đầu. 성부, 성자, 성령, 성삼위 하나님께서 우리와 처음부터 함께 하셨습니다. Chúa ba ngôi đã ở với chúng ta. 출애굽기 24장 14절에서 17절에 보니까 세 가지 절기가 나옵니다. Xuất Ê-díp-tô ghi đoạn 24 câu 14 câu 17 có 3 ngày lễ. 6월절은 구원을 의미합니다. Lễ vượt qua có nghĩa là sự cứu rỗi. 수장들은 창고의 곡식을 걷어들인 것을 의미합니다. Lễ thu hoạch đề cập đến việc thu hoạch lúa. 천국 배경을 말하는 것입니다. Đó là bồn cánh thiên đường. 오순절은 곡식을 거둔 것보다 더 중요한 것이 성령으로 우리와 함께 하신 것을 말씀하는 것입니다. Điều quan trọng hơn ở việc thu hoạch lúa vào ngày lễ ngũ tuần là sự hiện diện của Chúa Thánh Linh. 요엘서 2장 28절에 하나님이 남녀 종에게 성령을 물 붓듯이 하겠다 말씀하셨습니다. Joel đoạn 2 câu 28, Đức Chúa Trời sẽ đổ Đức Thánh Linh xuống trên các tôi tớ nam nữ ở con Ngài. 스가랴 4장 6절에 보니까 이는 힘으로 되지 아니하고 능으로 되지 아니하되 나의 영으로 되느니라 말씀하셨습니다. Sa-ra-ri đoạn 4 câu 6 ấy chẳng phải là bởi quyền thế cũng chẳng phải là bởi năng lực bên là bởi thân hạ tà. 요한복음 14장 16절에 내가 가는 것이 너에게 더 유익할 것이다 예수님께서 말씀하셨습니다. Giang đoạn 14 câu 16 thầy đi thì có lợi hơn cho các con. Đức Thánh Linh đấng an ủi sẽ cùng bạn. 내가 가면 보혜사 성령이 너희와 함께할 것이다 말씀하셨습니다. Giang đoạn 16 câu 13 Ngài sẽ ban cho các con sự hiểu biết. 요한복음 16장 13절에 보니까 그가 너희를 깨닫게 할 것이라고 말씀하셨습니다. Giang đoạn 16 câu 13 Ngài sẽ ban cho các con sự hiểu biết. 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 너희에게 마시면 너희가 권능 받고 땅 끝까지로 내 증인 될 것을 말씀하셨습니다. Công vụ các sư đồ đoạn 1 câu 8 nhưng khi Đức Thánh Linh giáng trên các ngươi thì các ngươi sẽ nhận được quyền năng. 사도행전 2장 17절에서 18절에 너희 자녀들은 예언할 것이요 너희 젊은이들은 환상을 볼 것이요 너희 늙은이들은 꿈을 꾸리라고 말씀하셨습니다. Công vụ đoạn 2 câu 17 18 con trai con gái các người sẽ nói tiền tri, thành niên sẽ thấy khải tương, người già sẽ có chiêm bao. 사도행전 13장 1절에서 5절에 성령 인도 받는 것으로부터 전도운동이 시작이 됐습니다. Công vụ đoạn 13 câu 1 đến 5 khởi đầu là nhận được sự hướng dẫn của Chúa Thành Thần. 사도행전 16장 6절에서 10절에 때로 길이 막히면 하나님이 예비하신 전환점을 보는 시간표입니다. Công vụ đoạn 16 câu 6 đến 10 khi con đường bị tắc nghẽn, bạn sẽ thấy bước ngoặt được Chúa chuẩn bị. 사도행전 19장 1절에서 7절에 그리고 21절에 보니까 로마로 가기 전에 마가다라 방에 임하신 성령으로 재차 역사하셨습니다.
Cùng bự đoạn 19 câu 1 đến 7 và 21 thì trước khi đến Roma thì Đức Thánh Linh ngự lên phong cầu mát và làm việc. 이후에 네가 로마도 보아야 하리라. Bà cũng phải nhìn thấy Roma. 고린도전서 12장 1절에서 11절에 은사는 여러 가지다. 각각 다를 수가 있다 말씀하셨습니다. Cô-rin-đô thứ nhất đoạn 12 câu 1 đến 11 mỗi món quà có thể khác nhau. 로마서 16장 25절에서 27절에 영세전에 감추었던 것으로 지금 함께 하신다 말씀하셨습니다. Roma đoạn 16 câu 25 đến 27 những gì đã bị giấu kín từ lâu này. 그리고 영원히 있을 것으로 너와 함께 하신다. Ai nấy ở bên bạn mãi mãi. 우리는 영적 수준만큼 응답받게 됩니다. Bạn sẽ nhận ứng đáp thì tùy theo trạng thái tâm linh. 렘넌트는 세상을 성령의 능력으로 이겨야 됩니다. Remnant phải chiến thắng thế gian bằng quyền năng của Chúa Thánh Linh. 7명의 렘넌트들이 이 축복을 누린 것입니다. Có bởi người Remnant thì Thánh Linh chúc phúc này. 요셉은 여호와의 신에 감동되었습니다. Thánh Linh của Đức Giê-hô-va đã cảm động Joseph. 호렙산에서 불을 본 모세는 우상과 싸워 이겼습니다. Mô-sê nhìn thấy nguồn lửa trên núi Horeb đã chiến đấu. 이날 이후로 여호와의 신으로 다윗에게 크게 임했다 그랬습니다. Từ ngày đó trở đi, thân của Đức Giê-hô-va và ngựa trên David. 길갈, 여리고, 베델 이것 갖고는 응답을 못 받았습니다. Gilgal, Jericho và Bethel không nhận được phản hồi nào. 엘리사입니다. Elisa, 하나님이 주시는 갑절의 영감을 내게 주소서 그렇게 기도했습니다. hãy cho tôi nguồn cảm hứng gấp đôi từ Chúa. 다니엘은 하나님의 힘으로 응답받았습니다. Daniel đã nhận được ứng đáp bằng quyền năng của Chúa. 그래서 학업과 직업과 산업에 우리가 순서를 바꿔야 됩니다. Thay đổi thứ tự học tập, công việc và kinh doanh. 그 프라이어리티 그래서 우선순위를 바꿔라. Priority là ưu tiên. 은혜부터 받아라. Nhận ân điển này trước. 동기를 바꿔라. Thay đổi động lực. 응답받도록 도와줘야 됩니다. Chúng ta cần giúp đỡ họ nhận được ứng đáp. 조건도 이유도 달지 말고 오직 하면 됩니다. Chỉ cần làm điều đó mà không có bất kỳ điều kiện. 본론입니다. 초대교회는 모여서 예수님이 약속하신 성령 충만을 위해서 기도했습니다. Thân bài thì hội thánh đầu tiên là thứ nhất là cầu nguyện trước. 그럼 본론 첫 번째로 성령님이 누구신가? Chúa Thánh Linh là ai? 하나님의 영입니다. Đó là Thánh Thần của Đức Chúa Trời. 그리스도의 영입니다. Thánh Thần của Chúa Christ. 진리의 영입니다. Tinh thần của sự thật. 바로 하나님이십니다. Đó là Đức Chúa Trời. 고린도서 3장 16절에 우리가 예수님을 영접하면 하나님의 영이 우리 안에 들어와서 내주하신다고 말씀하셨습니다. Cô-rin-đô thứ nhất đoạn 3 câu 16 Đức Chúa Trời ngụ trong bạn qua Đức Thánh Linh. 하나님을 내 마음에 모셨기 때문에 나는 거룩한 성전이 된 것입니다. Nếu mà bạn mời Đức Chúa Trời trong lòng tôi thì là có thể hội thánh được. 로마서 8장 2절에 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방했다고 말씀하셨습니다. Roma đoạn 8 câu 2 linh sự sống đã giải thoát bạn khỏi luật của tội lỗi và sự chết. 요한복음 14장 16절 17절에 성령께서 보호하시고 인도하시고 깨닫게 하시고 가르치신다고 말씀하셨습니다. Giăng đoạn 14 câu 16 đến 17 Đức Thánh Linh bảo vệ, hướng dẫn, soi sáng và dạy dỗ. 그래서 보혜사 성령이라고 하셨습니다. Đấng an ủi là Chúa Thánh Thần. 본론 두 번째입니다. 우리가 해야 할 한 가지 일이 바로 성령 충만입니다. Điều 2, một điều chúng ta phải làm là được đời giới Đức Thánh Linh. 성령 충만은 그리스도로 충만한 것입니다. Nó tràn đầy Chúa Christ. 하나님으로 충만한 것입니다. Nó tràn đầy Thiên Chúa.
이때 복음화의 증인이 됩니다. Lúc này thì chúng ta là chứng nhân của phúc âm hóa. 세 번째, 그럼 우리가 어떻게 이 성령 충만 받을 수 있느냐? Điều 3 làm như thế nào? 하나님의 자녀가 받을 자격이 있습니다. Bạn xứng đáng với điều đó. 우리가 예수 영접한 순간 성령이 나와 늘 함께 하시지만 바로 물이 컵에 조금 있어도 물이 있고 많이 있어도 물이 있는데 철철 흘러 넘치는 것처럼 하나님의 영 성령이 내게 충만하도록 기도하는 것입니다. Chúng ta hãy tin và cầu nguyện đầy đủ Thánh Linh như một cốc thì nhiều nước. 그래서 아침과 점심과 저녁 시간 날 때마다 기도하면서 내게 성령 충만 달라고 기도하는 것입니다. Chúng ta luôn luôn cầu nguyện ở buổi sáng, buổi trưa, buổi tối. 기도는 영적인 과학이라고 했습니다. Tại vì cầu nguyện là khoa học tâm linh. 우리가 성령 충만 달라고 기도하면 바로 하나님의 영이 임하시면서 흑암의 권세가 떠나가게 됩니다. Nếu mà chúng ta cầu nguyện thì là bóng tối Satan thì sụp đổ. 그리고 우리 마음에 하나님 나라가 임하게 됩니다. Và nước Đức Chúa Trời thì đến trầm long. 그래서 우리는 기도할 때마다 가장 중요한 기도가 나에게 성령 충만 달라는 기도입니다. Cầu nguyện quan trọng nhất là chúng ta luôn luôn thì đầy đủ Thánh Linh. 마지막 네 번째입니다. Số 4 cuối cùng. 성령 충만 받으면 어떤 결과가 오는가? Nếu mà chúng ta nhận đầy đủ Thánh Linh thì kết quả là gì? 사도행전 1장 8절 보니까 세계 복음화가 일어납니다. Cùng bộ đoan một cầu 8 phúc âm hóa thế giới diễn ra. 천하에 구원받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없다. 그래서 오직 그리스도가 증거되는 것입니다. Không có danh nào khác dưới trời ban cho chúng ta. 사도행전 3장 1절에서 21절에 이 그리스도를 고백한 성령 충만한 베드로가 말한 내용이 기록되어 있습니다. Công vụ đoạn 3 thì lời xứng nhân này của Piero. 은과 금은 내게 없거니와 내게 있는 것 내게 준다. 예수 그리스도의 이름으로 걸으라. 이때 안진뱅이가 일어났습니다. Tôi không có vàng bạc thì nhưng mà qua nhân danh Chúa Giêsu Christ thì đứng lên. 사도행전 8장 4절에서 8절에 성령 충만한 빌립이 사마리아에 갔을 때에 국가가 해결되지 못하는 영적 문제가 해결됐습니다. Cùng vụ đoạn 8 Philip đi đến Samari và giải quyết điều mà nhà nước không thể giải quyết được. 신학은 성경을 바로 깨닫도록 읽는 것이 바로 신학입니다. Thần học là hiểu Kinh Thánh một cách chính xác. 그래서 우리는 늘 성령 충만 받길 기도하고 또 성령의 인도받길 늘 기도해야 되겠습니다. Chúng ta luôn luôn xin cầu nguyện thì đầy đủ Thánh Linh và hướng dẫn tôi. 결론입니다. Kết luận. 에베소 6장 18절에 사도 바울은 무시로 성령 안에서 기도하라 말씀했습니다. Ê-bê-sô đoạn 6 câu 18 hãy cầu nguyện thường xuyên trong Đức Thánh Linh. 24기도를 말하는 것이죠. Luôn luôn nhận được sức mạnh trong 24 giờ. 우린 기도하면서 모든 사건 속에 하나님이 원하시는 하나님 계획이 무엇인가 늘 기도해야 되겠습니다. Chúng ta luôn luôn cầu nguyện Chúa muốn gì trong mỗi biến cố. 이 일을 통해서 사단은 어떻게 또 방해할 것인가 그걸 생각해야 되겠습니다. Và chúng ta cùng suy nghĩ là Sa-tan muốn gì. 그럼 하나님은 무엇을 원하시는가 기도해야 되겠습니다. Thế thì Đức Chúa Trời muốn gì? 하나님은 최고의 관심을 하나님의 자녀에게 갖고 계십니다. Đức Chúa Trời luôn luôn quan tâm đến nhất tôi. 그래서 우리는 항상 하나님 앞에 서는 것입니다. Cho nên là đó là lý do tại sao chúng ta đứng lên trước mặt Chúa. 그래서 성령 충만이 모든 부분에 나타나는 것입니다. Sự chan đời Chúa Thánh Thần xuất hiện trong mọi sự. 그래서 성령을 우리 육체에게 충만히 부어줄 것이다 말씀하셨습니다. Chúa Thánh Thần được đổ chan đời vào thân xác. 그럼 실제 응답이 옵니다. Lúc đó ứng đáp thật sẽ đến. 처음 예수 믿고 그렇게 두려워하고 부끄러워하던 12 사도들이 나중에 초대교회에서 성령 충만 받고 나니까 담대하게 복음 전하는 증인이 되었습니다.
12 các sứ đồ thì lần đầu tiên là số hộ, nhưng mà nhận đầy đủ Thánh Linh thì có trung cảm thì truyền giáo. 무능한 자에게 하나님의 능력이 임하게 됩니다. Người không có năng lực nhưng mà Đức Chúa Trời giúp đỡ. 하나님의 뛰어난 지혜가 임하게 됩니다. Bà khoan và điều đó thì sẽ đến. 하나님 예비하신 길이 보입니다. Bà cũng nhìn thấy đường Đức Chúa Trời chuẩn bị. 우리가 예배 마치면 그냥 이렇게 가기 바쁘지 말고 또 말씀 붙잡고 기도하면서 성령 충만 달라고 기도할 때 이때 하나님의 큰 응답이 일어나게 됩니다. Sau khi thờ phượng xong thì chúng ta cứ đi về, nhưng mà chúng ta nếu mà cầu nguyện thì trong giờ thờ phượng thì có nhận sức mạnh. 한 주간도 하나님의 영 그리스도의 영으로 충만해져서 복음 증거의 그런 증인 되시기를 그리스도의 영으로 축복합니다. Trong vòng một tuần thì các chúc phúc thì chúng ta luôn luôn cầu nguyện. 기도하겠습니다. Chúng ta cầu nguyện. 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời. 우리는 연약하지만 하나님께서는 하나님의 영으로 우리에게 충만케 하셔서 바로 하나님의 큰 뜻을 이뤄나가심을 감사합니다. Mặc dù chúng ta yếu nhưng mà luôn luôn Đức Chúa Trời cho sức mạnh. 한 주간도 예수의 영으로 하나님의 영으로 성령으로 충만케 하셔서 가는 발걸음마다 승리하는 귀한 발걸음 되게 하여 주옵소서. Trong vòng một tuần Đức Chúa Trời hướng dẫn chúng ta và luôn luôn chiến thắng. 예수님의 이름으로 기도합니다. Nhân danh Chúa Giêsu Christ. 아멘.